Có bao giờ bạn tự hỏi, nếu những câu chuyện bạn viết ra bỗng một ngày trở thành nơi duy nhất bạn có thể sống thật? Giữa hỗn loạn của trí tưởng tượng và bóng tối của thực tại, hai con người xa lạ, Mio và Zoe, bị cuốn vào một thế giới giả lập nơi mỗi ký ức, mỗi dòng chữ, mỗi vết thương chưa lành đều có thể biến thành kẻ thù. Họ không phải là siêu anh hùng, chỉ là những người kể chuyện đang tìm cách sống sót giữa chính những câu chuyện của mình. Chào mừng đến với Split Fiction 2025, một cuộc hành trình giữa thực và ảo, nơi cái giá của sáng tạo có thể là chính tâm trí bạn. Maximon Gaming sẽ kể lại toàn bộ chuyến phiêu lưu này, từ những sự kiện đầu tiên đến trận chiến cuối cùng. Các anh em hãy chuẩn bị sẵn bắp gan, để chúng ta bắt đầu một câu chuyện không khác gì phim ảnh nhé. Zoe, một nữ tác giả chưa từng được xuất bản, bước vào tòa nhà tráng lệ của Raider Publishing, mang theo một lời mời hứa hẹn về cơ hội xuất bản tác phẩm đầu tay. Không khí tại đây vừa trịnh trọng, vừa kỳ lạ. Nhân viên đón tiếp cô như thể đây là một buổi casting, chứ không chỉ là ký kết hợp đồng xuất bản. Trong thang máy, Zoe gặp một cô gái khác trầm lặng, có vẻ lạnh lùng và khá khó gần. Nhưng hóa ra, đó lại là Mio, người mà số phận sắp gắn chặt với cô trong cuộc phiêu lưu kỳ lạ phía trước. Zoe cố gắng bắt chuyện, nhưng Mio chẳng mặn mà gì với small talk. Mỗi người đều đến với mục tiêu riêng. Zoe muốn được công nhận, còn Mio chỉ muốn mọi thứ xong càng nhanh càng tốt. Ngay khi cả nhóm tác giả được đưa vào sảnh chính, chủ tịch Raider, người sáng lập công ty, xuất hiện. Trong một bài phát biểu hùng hồn, ông ta giới thiệu về The Machine, một thiết bị có khả năng biến tưởng tượng thành hiện thực, ghi lại toàn bộ trải nghiệm của tác giả khi họ sống trong chính câu chuyện mình viết. Không phải đọc, không phải viết, mà là trực tiếp bước vào thế giới tưởng tượng. Mọi người được mặc một bộ suit đồng bộ hóa và được yêu cầu bước lên nền tảng riêng của mình. Zoe bị cuốn theo sự hào hứng, còn Mio thì hoang mang, thậm chí là hoảng sợ. Khi các tác giả lần lượt bước vào máy, còn Mio thì cố từ chối. Cô kháng cự, gào lên, cố gắng thoát ra, nhưng không ai cho cô dừng lại. Một nhân viên trấn an cô giữ bình tĩnh, nhấn mạnh rằng đây không phải là một thủ tục y tế, chỉ là một trải nghiệm. Nhưng càng lúc, mọi thứ càng trở nên sai trái. Bất chấp phản đối, hệ thống vẫn được khởi động. Cánh cửa khép lại, ánh sáng bao trùm, và ý thức của từng người bị hút vào chính thế giới do họ sáng tạo ra. Tuy nhiên, hệ thống không được lập trình để xử lý hai ý thức cùng lúc trong một môi trường. Điều không tưởng đã xảy ra. Mio và Zoe bị kéo vào cùng một dòng dữ liệu, khiến cả hai lạc trong thế giới giả lập chưa từng được thiết kế cho điều đó. Thế giới đầu tiên xuất hiện là của Mio, một câu chuyện khoa học viễn tưởng với khung cảnh chiến tranh thiên hà, những chiến binh nổi dậy và công nghệ cao cấp. Nhưng ngay từ khoảnh khắc đầu, Mio nhận ra có điều gì đó sai lầm. Cô nhìn thấy Zoe ngay trong câu chuyện của chính mình. Cái quái gì vậy? Cô đang làm gì trong câu chuyện của tôi? Hai người đối đầu, rồi nhận ra không ai kiểm soát được chuyện này nữa. Một thực thể lạ xuất hiện, một thứ mà họ gọi là glitch. Chính là lỗi hệ thống khiến cả hai bị cuốn vào nhau. Và để thoát ra khỏi đống hỗn độn này, họ cần phải truy tìm những glitch còn lại trước khi hệ thống sụp đổ, hoặc trước khi Raider đánh cắp toàn bộ ý tưởng sáng tạo của họ. Câu chuyện đã bắt đầu, không theo cách ai mong muốn, nhưng không còn đường lui. Ánh sáng lóe lên. Khi Zoe và Mio mở mắt, họ đang đứng giữa một thành phố sặc sỡ đèn neon. Những tấm biển quảng cáo rực rỡ đầy xung quanh. Đây không phải thế giới của Zoe. Nơi này lạnh lẽo, sắt thép, và dường như không có gì sống động ngoài máy móc. Đây là bản thảo dang dở của Mio, một dystopia cyberpunk, nơi công nghệ đã nuốt chửng cả ký ức và cảm xúc con người. Những con đường bị bỏ hoang, những tay lính đánh thuê với cánh tay máy, và một tập đoàn tên SRA kiểm soát giấc mơ bằng thuật toán. Zoe bơ vơ trong môi trường xa lạ này, còn Mio thì trở nên trầm lặng hơn bao giờ hết. Không cần nói nhiều, biểu cảm của cô cho thấy đây là vùng đất quen thuộc.
và cũng là vùng ký ức mà cô chẳng muốn nhắc lại. Họ được giao nhiệm vụ xâm nhập một tòa nhà trung tâm của SRI để lần theo một glitch mới. Một mảnh lõi hệ thống được tạo ra bởi sự va chạm giữa hai trí tưởng tượng. Tuy không được lập trình để phối hợp, cả hai vẫn buộc phải hợp tác trong chuỗi hành trình nguy hiểm. Trên đường đi, Zoe không ngừng nhận xét về cách thiết kế thế giới này. Thiếu màu sắc, thiếu tình cảm. Mio không đáp, chỉ lặng lẽ đi về phía trước, như thể đang muốn rời khỏi chính cái thứ mình đã tạo ra. Walkthrough của map này là chuỗi hành động lén lút và chiến đấu mang tính chiến thuật. Họ băng qua những khu bỏ hoang, đột nhập phòng thí nghiệm, vượt qua robot canh giữ bằng cách phối hợp khả năng. Zoe thường xuyên mắc lỗi trong các thao tác. Cô bước sai nhịp laser, làm rơi vật thể, thậm chí suýt gây cháy nổ phòng chứa nhiên liệu. Nhưng thay vì giận dữ, Mio chỉ nhắc nhở ngắn gọn, như thể đã quen với việc luôn phải làm mọi thứ một mình. Dù không lời, nhưng những khoảnh khắc nhỏ cũng dần làm Zoe nhận ra rằng Mio không hề lạnh lùng như cô nghĩ. Chỉ là cô ấy đã học cách im lặng giữa những gì không thể kiểm soát. Tại tầng cao nhất của trụ sở, cả hai chạm trán với một crime boss, một kẻ nửa người nửa máy, với bộ não cấy AI và khả năng đọc ý định của kẻ thù trong chiến đấu. Trận đánh này đẩy cả hai đến giới hạn. Zoe dùng vũ khí tầm xa gây rối loạn. Mio đánh càng chiến. Hai nhịp điệu đối lập buộc phải hòa vào nhau như hai dòng code tương phản. Cuối cùng, khi kẻ thù sụp đổ, một đợt nhiễu sóng tràn ra khắp hệ thống, kéo theo sự tan rã của glitch thứ hai. Giữa đống đổ nát, Zoe ngồi xuống, ngước nhìn những màn hình nhấp nháy đang chết dần. Cô chợt hỏi Mio, không phải về glitch, mà về thế giới này. Về lý do tại sao nó lại tối tăm, nặng nề đến thế. Liệu có điều gì cá nhân trong câu chuyện Mio đang viết? Mio im lặng. Không có câu trả lời nào được đưa ra. Cô chỉ đứng dậy, rời đi, bỏ lại câu hỏi lơ lửng giữa căn phòng trống vắng. Ở phía bên kia thực tại, JD Raider ngồi trong phòng điều hành cùng các cộng sự, theo dõi dữ liệu được gửi về từ mô phỏng. Một trợ lý cảnh báo về mức độ nhiễu ý tưởng giữa hai đối tượng tham gia. Raider không lo lắng. Trái lại, ông ta mỉm cười. Theo ông, sự bất ổn đó không phải là lỗi, mà là bước khởi đầu cho một thể loại truyền mới, nơi hai phong cách đối lập va chạm, phá vỡ mọi giới hạn của sáng tạo. Sau khi thoát khỏi thành phố Neon của Mio, cả hai bị cuốn vào một vùng xoáy dữ liệu khác. Môi trường xung quanh biến dạng, rừng cây, ánh nắng và cả âm nhạc du dương dần dần hiện ra. Zoe đã trở lại với vùng đất của cô, một miền viễn tưởng đầy đậm chất thần thoại và cảm xúc. Nhưng Mio thì không. Cô mở mắt và thấy mọi thứ cao hơn bình thường. Hơi thở nặng nề, đôi tay không còn là tay người. Zoe bật cười khi thấy Mio lúc này đã hóa thân thành một con khỉ khổng lồ, một phản ứng phụ của hệ thống mô phỏng khi chuyển đổi giữa hai phong cách tưởng tượng quá khác nhau. Mio hoảng loạn, đập phá và gầm gừ theo đúng bản năng, nhưng Zoe giữ bình tĩnh. Cô nhẹ nhàng nhắc nhở rằng trong thế giới này, hình dạng được kiểm soát bằng ý chí. Chỉ cần nghĩ về cơ thể thật, Mio sẽ trở lại như cũ. Sau vài lần thử và một cú ngã khá lố bịch, Mio khôi phục hình dạng con người, lồm cồm đứng dậy với ánh mắt lườm Zoe như muốn giết người. Chuyến đi xuyên qua khu rừng đưa họ đến một khoảng trống được bao quanh bởi những dây leo và ánh sáng lấp lánh. Ở giữa là một con khỉ to lớn, mặc đồ disco, đứng trên một sàn nhảy phát sáng. Nó không cho ai đi tiếp nếu không vượt qua thử thách, vũ đạo của rừng cổ.
Mio định từ chối thì Zoe đã nhảy lên trước, mỉm cười tinh quái. Mini game bắt đầu. Cả hai phải nhảy nhót bắt chước động tác của con khỉ. Và dù Mio ban đầu lúng túng, cô cũng dần dần bắt được nhịp. Không ai biết chuyện gì vui hơn: những cú xoay vụng về của một nhà văn khoa học viễn tưởng hay tiếng cười ngắt quãng của Zoe. Thử thách kết thúc bằng một cú xoay đồng bộ. Cánh rừng mở ra lối đi tiếp theo. Trong trái tim khu rừng, họ gặp Lord Evergreen, một sinh thể cổ đại hình cây, giữ vai trò như người gác cổng của linh hồn rừng. Ông ta nói về sự bất ổn đang ăn mòn cội nguồn, nơi từng dòng ký ức đang bị bóp méo bởi glitch. Những glitch ấy, theo ông, không chỉ là lỗi mà là những mảnh ký ức bị từ chối. Zoe lắng nghe với vẻ đồng cảm. Mio thì im lặng, không phủ nhận, cũng không đặt câu hỏi. Lord Evergreen cho họ một mầm cây và chỉ lối đến vùng lõi, nơi glitch mạnh nhất đang ăn vào trái tim khu rừng. Trên đường đến trung tâm, họ phải vượt qua hàng loạt thử thách, tháo gỡ những rễ cây đang sống, gọi mưa bằng âm thanh cổ xưa, và cuối cùng đứng trước một pho tượng khổng lồ mang tên Mother Earth. Để khôi phục sự cân bằng, cả hai buộc phải hợp tác để dệt nên một khúc ca cổ đại. Một giai điệu được tạo nên từ chuyển động, cảm xúc và những ký ức chân thành. Mio miễn cưỡng tham gia, nhưng đến cuối cùng cô cũng góp phần. Glitch thứ 3 vỡ tan, để lại phía sau một tia sáng mới. Chặng cuối cùng đưa họ đến một ngọn núi băng, nơi cư ngụ của The Ice King, một sinh vật cổ đại từng bị Zoe bỏ dở trong một bản thảo cũ. Hắn là hóa thân của cảm xúc bị đóng băng, nỗi sợ, nỗi hối hận và lời chưa kịp nói thành tên. Trận chiến dữ dội, nhưng lần này Mio và Zoe không còn thiếu ăn ý như trước. Họ phối hợp nhịp nhàng, tin tưởng nhau, và từng đòn đánh như đã được luyện trước cả ngàn lần. Băng vỡ, glitch tan, màn đêm lui dần. Ngay khi ánh sáng dần ổn định, cả hai nghe thấy giọng nói không từ môi trường mà vang trong đầu họ. JD Raider đã kết nối được với tiềm thức. Hắn tức giận, ra lệnh cho cả hai ngưng phá hủy các glitch, vì điều đó đang làm rối loạn mô hình của The Machine. Hắn cảnh báo rằng nếu họ tiếp tục, mọi thứ kể cả dữ liệu, quyền sáng tạo và sự nghiệp sẽ bị xóa sạch. Zoe phớt lờ, nhưng Raider đổi giọng khi nói với Mio. Tôi biết vì sao cô cần tiền. Bệnh viện của cha cô không nhận bệnh nhân không có bảo hiểm. Cô không đủ điều kiện. Nhưng nếu cô tiếp tục... Mio đứng im, tay cô siết chặt. Một khoảng lặng phủ xuống. Nhưng rồi, Zoe đặt tay lên vai cô. Không nói gì, chỉ cần thế. Cả hai quay lưng lại với Raider và bước tiếp vào vùng xoáy tiếp theo, nơi một glitch mới đang chờ đợi. Cả Zoe và Mio tỉnh dậy giữa một gian tàu vũ trang, nơi mọi người mặc đồng phục lính và căng thẳng nhìn về phía trước. Một chỉ huy hét lớn về một nhiệm vụ tối hậu, rằng nhân loại sẽ diệt vong nếu họ thất bại. Nhưng khi âm thanh va chạm vang lên và phi thuyền bắt đầu rơi, sự hoảng loạn lan ra khắp con tàu. Mio không chờ đợi thêm phút giây nào. Cô kéo Zoe rời khỏi hàng ghế, mở cửa thoát hiểm và nhảy ra khỏi tàu cùng cô bạn đồng hành giữa hỗn loạn. Họ rơi xuống khu phức hợp công nghệ phía dưới, nơi được gọi là nhà máy sản xuất chất độc cuối cùng. Cả hai hạ cánh tay rìa nhà máy. Khu vực này đầy những cánh cổng thép tự động, chướng ngại chuyển động và các hệ thống an ninh vẫn đang hoạt động. Trên đường tiến vào, Zoe không ngừng hỏi về những điều Raider từng ám chỉ, về cha của Mio, về lý do tại sao cô viết ra câu chuyện này.
Sau nhiều lần lảng tránh, Mio cuối cùng cũng hé lộ sự thật. Cô viết để xoa dịu nỗi sợ khi phải sống quanh các phòng bệnh và chờ đợi điều không thể tránh khỏi. Từng bản thảo của cô là một cách để giành lại chút quyền kiểm soát trong một thế giới bất lực. Zoe không nói gì thêm, nhưng ánh mắt cô đã đổi khác. Bên trong nhà máy, hệ thống phòng vệ vẫn hoạt động. Từ các cầu treo bị sập đến hầm thử nghiệm chứa đầy những cái bẫy laser và robot tấn công, họ phải vượt qua nhiều lớp phòng thủ. Nhưng khác với những lần trước, Mio không còn hành động một mình. Cô bắt đầu tin tưởng Zoe, và mỗi lần kết hợp ăn ý là một bước tiến gần hơn đến trung tâm nhà máy. Cuối cùng, họ đối mặt với Overseer, một hệ thống bảo vệ độc lập khổng lồ do chính Mio viết trước đây, nay đã vượt ngoài tầm kiểm soát. Một trận chiến lớn nổ ra giữa ánh sáng đỏ và lệnh tấn công vô tận. Nhưng nhờ hiểu rõ cấu trúc cũ, Mio chỉ dẫn Zoe phá hủy các lõi năng lượng, từng lớp một, cho đến khi Overseer tan rã thành dữ liệu. Tưởng như đã thoát, nhưng rồi tất cả mọi thứ vỡ vụn, và rồi được vẽ lại. Cả hai biến hình, thành hình về hoạt hình 2D trên một trang giấy lớn. Nét chì loang lổ, cảnh vật phác thảo, và lũ quái vật trông như bước ra từ trí tưởng tượng trẻ thơ. Họ vượt qua từng chướng ngại kỳ quặc, nào là leo lên lưng dê, rồi phóng tên vào chim giấy khổng lồ, đối đầu với Cyclops ngốc nghếch, và cả hạ gục của khổng lồ để cứu lấy một hoàng tử bị bắt cóc. Ở cuối chuyến đi, cả hai bước lên một con thuyền giấy, ra khơi giữa đại dương màu xám, dưới mặt trời méo mó và dòng chữ The End được viết ngoẹt ngoạc. Thế giới sổ tay biến mất, nhưng dư âm của nó thì vẫn còn. Một khoảnh khắc mà Mio thực sự bật cười, không còn nặng nề. Ngay sau khi Glitch xuất hiện, J.D. Raider một lần nữa chen vào. Giọng hắn giờ đây không còn điềm tĩnh mà đầy loạn trí. Hắn nói về tầm nhìn thay đổi cả ngành công nghiệp, rằng máy của hắn có thể tạo ra nghệ thuật hoàn hảo, thay thế toàn bộ trí tưởng tượng của con người. Rồi thì thấy hắn như một kẻ mất kiểm soát. Mio thì thấy như một kẻ đang tuyệt vọng bám víu vào lý tưởng ảo mộng. Nhưng khi Raider nhắc đến bệnh tình của cha cô, về chi phí điều trị, về thực tế cay đắng nếu cô tiếp tục phản kháng, Mio lần nữa im lặng. Cô không biết liệu câu chuyện này có cứu được ai không, nhưng viết nó ra cùng Zoe dường như là điều duy nhất khiến cô không sụp đổ. Zoe khẽ nắm tay Mio, và đó là tất cả. Cả hai chạy qua làn sáng cuối cùng, nơi Glitch đang bị hút ngược trở lại. Trong khoảnh khắc họ chạm vào nó, phá vỡ toàn bộ chu trình, phục hồi hệ thống mà Raider thiết lập. Một tiếng thét vang lên trong vô vọng phía sau. Thêm một Glitch bị phá hủy, thêm một bước gần đến tự do, và cũng là một bước gần hơn đến sự đồng cảm. Sau những chuyến phiêu lưu đầy Glitch, vụn vỡ và những cuộc đấu trí căng thẳng, rồi cuối cùng cũng đưa Mio đến thế giới của riêng cô. Một chương được viết bằng ký ức tuổi thơ, giấc mơ chưa tròn, và một nỗi mất mát chưa từng nguôi. Đây là Dragon Realm, vương quốc rộng tưởng tượng, và cũng là phần mềm nhất trong tâm hồn Zoe. Ngay từ khi đặt chân đến, Zoe và Mio đã nhận lấy 2 quả trứng gọng. Bên trong là những sinh linh cuối cùng của dòng giống huyền thoại. Họ phải bảo vệ, nuôi dưỡng và đưa chúng đến nơi an toàn. Vì ở vùng đất này, diệt chủng không phải là một lời hăm dọa mà là một ký ức từng xảy ra. Khung cảnh nơi đây trái ngược hoàn toàn với thế giới máy móc trước đó. Đồi cỏ xanh, những thác nước lung linh, rừng cây biết hát, và những tàn tích được phủ đầy hoa. Nhưng không vì thế mà thiếu đi hiểm họa. Từ xa, một con rồng đen với ánh mắt đỏ rực đã âm thầm dõi theo hành trình của họ. Không xuất hiện đường đột, nó luôn bám sát, như một lời cảnh báo im lặng rằng câu chuyện này sẽ không thể kết thúc êm đềm. Rồi biết, nhưng cô không nói ra.